sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll share. Falls in love, we'll let her go, and I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, we'll have it all you. You look so beautiful. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
người yêu em và thương em. Chờ anh, em đã chờ lâu lắm. Biết không, người em chờ là người cho em ngày bình yên. Ngày mai em là cô dâu mới, ngày mai em mặc chiếc áo dài theo chồng. Thôi biết
ngoài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không chúng đôi.
tới các bạn trẻ, quý vị đại biểu khách quý, các cụ, các ông, các bà, cô bác, anh chị, các bạn thân mến, lời và trước khi vào buổi lễ kết thúc ngày hôm nay, xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông trưởng đoàn của hội nhà trai có một lời phát biểu, trân trọng kính mời ông. Bật tắt nhạc đi anh vậy, anh vậy bật nhạc, bật nhạc bật nhạc trân trọng kính mời tất cả quý vị đại biểu cũng như là các cô đồ chú bác dành thời gian để nghe họ nhà trai chúng tôi cùng được gửi với ạ thông mới cho năm thật là trọng nhạc và vui vẻ. Vừa rồi xin chào và kính mời ông trưởng đoàn hội nhà gái có một phát biểu, xin chào xin mời ông. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, kính thưa các đại biểu, đại diện tiêu biểu cho quan viên hai họ, họ nhà trai và họ nhà gái, kính thưa các vị đại biểu, ngày hôm nay là ngày đẹp nhất, vui nhất, hạnh phúc nhất của hai cháu. Họ nhà gái rất phấn khởi và chờ đón ngày này cũng đã từ lâu. Và tôi thay mặt cho họ nhà gái là cũng xin toàn bộ cái lễ của họ nhà trai đến cầu hôn với họ nhà gái. Và ngày hôm nay là hai bên gia đình kết nối thông gia và hai cháu dựng vợ cả chồng. Và tôi đại diện cho họ nhà gái và chú các cháu và hai gia đình luôn luôn hạnh phúc, gắn kết dài lâu, xây dựng một gia đình ấm êm và đầy đủ. Xin chân trọng ơn ông ngoại nhà trai và nhà gái đã đón nhận lễ đã xong và sau đây chân trọng kính mời quý vị cô dâu kính mời. Nhạc rập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trầu. Some things you just don't
trên xe nắng lạnh. Nhưng lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khép đôi mi cùng một đường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống cho một đời. Vâng, kính thưa quý vị, thưa quý vị, và sau đây trân trọng kính mời toàn thể quý vị khách quý, các cụ, các ông, các bà, cô, các anh chị và mẹ thanh niên, và chào đón chú rể con dâu, một chào vỗ tay thật nồng nhiệt. Thân sinh là chú rể thắp hương cùng với thân phụ, thân mẫu, thân sinh và cô dâu Hồng Nghi cùng chào về chung nhiệt được gửi trân trọng kính mời gia đình. Xin trân trọng giới thiệu bố mẹ của chú rể thắp hương đến bên cạnh cô dâu Hồng Nghi. Và đứng bên cạnh MC của mình đó là thân phụ, thân mẫu, thân sinh ra cô dâu Hồng Nhi, và đặc biệt là chú rể cô dâu Khắc Cương Hồng Nhi cũng gia đình ông bà thông gia, ông bà Biên cùng với gia đình ông bà quý. Xin gửi tới toàn thể quý vị đại biểu khách quý lời chúc sức khỏe, lời chào chân thành nhất ạ. Được sự đồng ý của hai bên gia đình cũng như chính quyền địa phương, gia đình tôi đã long trọng tổ chức buổi lễ thành hôn ngày hôm nay cho chú rể cô dâu Khắc Cương Hồng Nhi tại trung tâm cưới Tư Gia Nhà Trai. Nhập chồng mừng tức mừng rộn rã, lễ thành hôn cũng được bắt đầu. Chúc một chú rể cô dâu vai về môi ấp bên nhau trọn đời, hội hôn tràn ngập tiếng cười, vui sau thêm nhạc dạng người sắc hoa. Chúc cho hai họ chúng ta từ nay kết mối thông gia mặt đồng. Chúc cho hai bạn trẻ trung từ nay đến lứa vợ chồng trăm năm. Một lần thay mặt cho ban tổ chức, chúng em nghệ sĩ đến từ ống với phượng hiến chúng tôi xin trịnh trọng tuyên bố lễ thành hôn của chú rể cô dâu Khắc Cương Hồng Nhi. Xin trịnh trọng tuyên bố lễ ra mắt khai tuyển báo hỉ tại trung tâm cưới Tư Gia Nhà Trai. Xin kính thưa dòng sông, anh sẽ là biển rộng, em sẽ là gió lộng, anh cũng là mây bay, em sẽ là lối nhỏ để cho anh bước vào đời, chiếc khâu trên đầu cành cao, trai con lấy vợ cái ngon vợ chồng, ở ngoài ánh nắng hồng, ở trong phòng cưới tràn đầy tình yêu, xuân đã về trăm hoa đua nở, người với người sống để yêu nhau, cây có gốc mới được cành xanh ngọt, suối có nguồn biển cả sông sâu, trăm năm chỉ có một ngày chỉ có một giờ để minh chứng cho tình yêu viên mãn tràn đầy nghĩa vụ thê. Trân trọng kính mời chú rể Khắc Cương cùng quay vào cô dâu Hồng Nhi, hai bạn trao cho nhau với một nụ hôn ngọt ngào và hạnh phúc ạ. Xin mời hai bạn quay vào nhau đi ạ. Vâng ạ, 3, 2, 1. Quý vị lớn để chúc mừng rể cô dâu trăm năm hạnh phúc đi ạ. Quý vị lớn lên nữa để chúc mừng rể cô dâu trăm năm hạnh phúc ạ. Vâng, cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị, thế quý đúng là phải đâu, mẹ của riêng anh, mẹ làm việc của chúng mình đấy thôi. Mẹ tuy không để con nuôi mà em vẫn yếu suốt đời chưa xong. Yêu anh yêu cả bước chân mà thương em như cả đường đi lối về. Yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Yêu nhau chẳng kể đường xa, trăm năm hạnh phúc trọn đời nghĩa phu thê. Sau khi trân trọng kính mời thân phụ, thân mẫu, thân sinh là chú rể Khắc Cương cùng trao quà cho hai con trong tiệc cưới tại Tư Gia Nhà Trai, trân trọng kính mời gia đình. Bố vợ cũng trao quà cho con rể ngày hôm nay. Vâng, cảm ơn bố rất nhiều. Con trân trọng kính mời mẹ chồng cùng trao quà cho hai con. Bố chồng thì cũng không có vào đâu gửi tặng trần quân tay ngày hôm nay. Xin chào, cảm ơn bố mẹ. Và sau đây trân trọng kính mời tiếp nối trình, trân trọng kính mời bà nội có món quà cao quý nhất để kính tặng cho hai cháu. Trân trọng kính mời bà nội lên sân khấu. Hai con, hai cháu chúng tôi xin chào bố mẹ, kính mời bà.
trân trọng và cảm ơn. Và nhắc cái thứ hai đó là tầng thứ hai, cảm ơn quý vị là chủ nhân để tấm thiệp mời, trân trọng cái mời thân gia nhân chú rể cô dâu. Và tiếp nối trình xin mời hai bạn cùng trở sang phía bên bàn tiệc rượu sâm banh, tay chung tay cùng rót lên tiệc rượu phúc nhất của mình. Hai bạn tay chung tay cùng rót lên ly rượu của mình, chân trọng với mời. Vị khách quý, mỗi khi khách đến chơi nhà, đốt than còn nước xin mời trà người ơi. Rượu này ngon lắm người ơi, mỗi người mỗi chén cho em vui lòng. Và ngày hôm nay, chú rể cô dâu tay chung tay cùng nâng chén rượu đào. Cô dâu mặc trên mình một tà cưới muôn màu sắc, chú rể đi trên tà cưới muôn màu sắc của cô dâu. Hội làng diễn trang thanh, xin mời ăn miếng trầu xanh thắm nồng, rộn ràng trong sóng ngoài đình, đẹp xuyên phải phận thơ hồng trời xe. Một lần nữa cảm ơn quý vị và kính chúc với chú rể cô dâu trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Bạn xin mời hai bạn cùng trở về trung tâm tiệc cưới của mình, trân trọng kính mời chú rể và cô dâu. Mời đi rượu phúc nhất đó là mời mẹ chồng đi rượu hạnh phúc nhất là con dâu ngày hôm nay, trân trọng kính mời mẹ. Em mời bố chồng với đi dần phúc nhất, trân trọng kính mời. Và sau đây trân trọng kính mời chú rể, em mời đi dần phúc nhất đó là mời mẹ chờ vợ đi dần phúc nhất của mình ngày hôm nay, xin mời mẹ. Em mời bố vợ thì với đi dần phúc nhất, trân trọng kính mời. Và sau đây trân trọng kính mời là chú rể cô dâu cùng với hai gia đình thông gia, chúng ta cùng cùng đi để trăm năm hạnh phúc, kết thành thông gia cũng như chúc mừng cho chú rể cô dâu trăm năm bắt đầu. Xin mời quý vị vỗ lớn hơn nữa để chúc chú rể cô dâu hạnh phúc và gia đình chúng tôi ạ. Mời bạn với những giọt bôi, xin chào chú mời chú rể cô dâu ạ. Bố mẹ cháu mời các cô, các bác, các cô, các chú vỗ tay lớn hơn nữa đi ạ, để chúc chú rể cô dâu trăm năm hạnh phúc. Cảm ơn rất nhiều. Và sau đây chân trọng kính mời hai gia đình chung gia chúng ta cùng xuống bên dưới tàu bến và nhà cùng để cho gia đình chung tiếp đón. Xin chào và cảm ơn và kính mời. Vâng, kính thưa quý vị, thưa các quý vị, tất cả quý vị đại biểu ngồi đây đều là chủ nhân để tấn thức mời gia đình chúng tôi mở đầu chương trình văn nghệ chào mừng cho tiệc cưới, chúc mừng cho chú rể cô dâu tại Tư Gia Nhà Trai. Chúng ta đến với giọng hát đầu tiên, giọng hát nghệ sĩ Hồng Nhung đến từ Áo Cưới Phượng Yến chúng tôi với một trong những ca khúc yêu thích nhất để gửi tới quý vị. Kính chúc vị cùng hạnh phúc với gia đình và kính chúc rể cô dâu trăm năm hạnh phúc. Vâng ạ, xin mời quý vị các quý vỗ tay lớn hơn nữa để chúc mừng cho nghệ sĩ Hồng Nhung đến từ Áo Cưới Phượng Yến các con. Chị Phát Hồng Nhung xin được kính chào trân trọng nhất tới và tới quý vị khách quý có mặt trong buổi tiệc buổi chiều ngày hôm nay. Chúc tất cả quý vị chúng ta sẽ có một buổi chiều thật là vui vẻ hạnh phúc và chúc cho cô dâu của chúng ta trăm năm hạnh phúc. Ca khúc đầu tiên xin được dành tặng tới tất cả quý vị cũng như đôi nương. Xin trân trọng kính mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với một nhạc phẩm rất nổi tiếng của nhạc sĩ Thành Tùng, ca khúc Tình Cây Và Đất. Trân trọng kính mời quý vị chúng ta cùng đón nghe. Cây yêu thương
Hãy subscribe
Mang đến cho em sự bình yên. Oh,
Xin cảm ơn tất cả mọi người. Trân trọng cảm ơn rất nhiều. Và trên tay MC Ngọc Bảy có rất nhiều danh sách để giao lưu chúc mừng, đặc biệt với một ca khúc của anh, của cô dâu. Xin mời đồng chí Đức Quảng cùng đến sân khấu để chúc mừng cho hai em với một nhạc phẩm yêu thích nhất. Chào tất cả các ông cô bạn, các cô các chú bác. Hôm nay là ngày vui của em, thì anh cũng chúc là cô chú thì trăm năm hạnh phúc. Em chưa vui thì phải làm sao? Thật bồi dối khi anh nói yêu, khi anh nắm tay.
chuyện tình yêu mơ cho em biết ngẩn ngơ, biết thần thơ để em bỗng ngu ngơ. Em đã yêu con tim nhẹ nhàng vui sướng. Tình yêu của anh đã đến cho em vẫn vui, cho em vẫn cười, cho em biết rằng oh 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 oh, oh. Em đã biết rằng chẳng còn gì đẹp hơn khi dịu kỳ, một chút nắng thật nồng nàn vẫn mái tóc em thân yêu. Con tim anh như muốn hát cùng hòa nhịp và ước muốn thật dạng gì cần bên em. Rồi em đến ấm ấm trao nụ hôn dịu ngọt, một làn gió mới đến cho chuyện tình hai chúng ta. Và anh khẽ bước đến ôm chặt em vào lòng. I love you, I love you. Missing you. Được cùng em trong yêu thương thơ ngây lắng nghe, tình yêu đã về, nụ cười ấy xinh tươi thơ ngày mang bao yêu thương tim anh phải suy sầu mê yêu ơi. Trong sương mai đem ánh sáng thật dịu kỳ, một chút nắng thật nồng nàn vẫn mái tóc em thân yêu. Con tim anh như muốn hát cùng hòa nhịp và ước muốn thật giản dị gần bên em. Rồi em đến ấm ấm trao nụ hôn dịu ngọt, một làn gió mới đến cho chuyện tình hai chúng ta. Và anh khẽ bước đến ôm chặt em vào lòng. I love you, I love you. Missing you, missing you. Được cùng em tung tăng đi trong yêu thương thơ ngây lắng nghe, tình yêu đã về, nụ cười ấy xinh tươi thơ ngày mang bao yêu thương tim anh phải suy sầu mê yêu ơi. Rồi em đến ấm
chặt em vào lòng. I love you, missing you. Tình yêu đã về, nụ cười ấy xinh tươi thơ, ngày mang bao yêu thương tim anh. Phải xin sớm mẹ yêu ơi. Bên em anh say trong hạnh phúc, đôi môi em anh ngỡ cánh đào. Bên anh em nghe trong lòng hát những giai.
bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Mời bạn nâng ly
rồi, mỗi khi em yêu hơn rồi. Và ngày em đến xua tan màn đêm băng giá ưu phiền, cho tim anh thôi không lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hạnh chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hạnh phúc. Từ ngày em vẫn luôn mong chờ anh cuối con đường, nơi cuối nụ hôn con đường trao nhau ánh mắt mộng mơ. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời. Set her heart aglow. Rain in her heart and let the love we knew
wish that it would go and let me cry in vain and let me be alone again. Some things are meant to be, and that you make it better me every day I love you. I never knew that dreams come true, but you showed me that.